Xin chào Chie. Xin chào các bạn nào. Chào các bạn ơi. Chie ơi, thế con chỉ hộ mẹ đây là con gì ạ? Con trộm. Đúng rồi, đây là con gì ạ? Đây. Đây. Giống con thỏ đây đúng không con? Đây là con gì ạ? Con chuột. Đây. Con chuột đó, đúng rồi. Đây là con gì con? Mẹ ơi. Dạ. Con chuột đấy. Bị rách rồi. Sao kìa? Chie đấy. Chie làm rách rồi đấy. Chie ơi, thế đây là con gì ạ? Con ngựa. Đúng rồi. Đây là con gì ạ? Yeah. Đây là con gì? Con cừu. Con cừu. Đây là con gì ạ? Con gà. Đây là con gì? Con gà mái. Đây mà. Con này. Đây là con gà mái. Đúng rồi. Đây là con gì ạ? Con bò. Đây là con gì? Con cá trống. Ui chìa giỏi quá. Thế đây là con gì nhỉ? Con vịt. Đây là cái gì ạ? Ô tô. Thế bây giờ Chie câu hộ mẹ con bò nào. Con bò. Vâng ạ. Yeah, mẹ xin con bò. Chie chơi xếp hình hả con? Ok, vâng chứ. Đây. Ok, Chie để ở đây, Chie xếp hình đi. Vật chữ ơi ấp hỏi đã mình tê cài mình có tiếng nói đây tốt ta hào anh vật chữ ơi ấp qua đọc số đã mình tê cài mình có tiếng nói đây tốt ta hào anh vật chữ ơi ấp đọc số hỏi đã mình tê cài mình có tiếng nói nó cho tải hào anh đó. Đây á. Vâng ạ, đúng rồi ạ. Sao mày á? Đó. Đây không? Dạ. Đây đâu? Đâu phải ạ. Đó. Đúng rồi ạ. Đây á. Đâu mẹ đúng. Đâu phải. Nó. Đây không? Có. Đúng rồi. Đâu phải. Đây á. Còn một cái này nữa con quên à? Yeah, cái này thì lại cái này bị hỏng rồi, cái này sang được con. Cái gì? Cái gì? Yeah. Cố lên. Miếng cuối cùng. Yeah, Chie đã xếp được bộ lắp ghép này rồi các bé ơi. Giỏi chưa? Chie của mẹ giỏi lắm.